chào các bạn. Chào mừng bạn đến với Happy, kênh cuộc sống hạnh phúc qua những kiến thức hay. Ở video trước mình cũng đã đưa ra cho bạn 5 bước đầu tiên để thoát khỏi nợ nần. Bạn đã áp dụng cho bản thân mình chưa? Niềm tin thoát khỏi nợ nần đã bùng cháy trong bạn chưa? Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục hành trình thoát khỏi nợ nần, phần 2. Bây giờ chúng ta sẽ đến với các bước tiếp theo. Bước 6. Sử dụng thẻ tín dụng một cách thông minh. Bạn đã biết rõ các khoản nợ của mình và bạn đã xác định được thứ tự ưu tiên để trả nợ. Bạn đã lên kế hoạch chi tiêu hợp lý và tiết kiệm. Bạn đã tìm cách kiếm thêm thu nhập để trả nợ nhanh hơn. Nhưng bạn vẫn chưa biết làm sao để sử dụng thẻ tín dụng một cách thông minh. Bạn cảm thấy bị cuốn vào vòng xoáy của lãi suất cao và phí trễ hạn. Bạn muốn tìm ra một cách để sử dụng thẻ tín dụng một cách có trách nhiệm và hiệu quả. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách sử dụng thẻ tín dụng một cách thông minh để bạn có thể giải quyết nợ nần một cách an toàn và nhanh chóng. Sử dụng thẻ tín dụng một cách thông minh là bước bổ sung và cũng rất quan trọng trong quá trình thoát khỏi nợ nần. Bạn cần phải học cách sử dụng thẻ tín dụng một cách có trách nhiệm và hiệu quả để tránh rơi vào bẫy lãi suất cao. Bạn cần phải thanh toán đầy đủ số tiền sử dụng trước khi kỳ hạn để tránh bị tính lãi suất và phí trễ hạn. Bạn cũng nên lợi dụng các ưu đãi và chương trình khuyến mãi của thẻ tín dụng. Ví dụ như điểm tích lũy, hoàn tiền hay miễn phí giao dịch. Bạn cũng nên tránh rút tiền từ thẻ tín dụng vì bạn sẽ bị tính lãi suất cao ngay từ ngày rút tiền. Để sử dụng thẻ tín dụng một cách thông minh, bạn cần làm những việc sau. Thanh toán đầy đủ số tiền sử dụng. Bạn cần phải thanh toán đầy đủ số tiền sử dụng của thẻ tín dụng trước khi kỳ hạn để không bị tính lãi suất và phí trễ hạn. Bạn không nên chỉ thanh toán số tiền tối thiểu, vì điều đó sẽ khiến bạn phải trả nhiều lãi suất hơn trong dài hạn. Bạn cũng không nên vượt quá hạn mức của thẻ tín dụng, vì điều đó sẽ ảnh hưởng đến điểm tín dụng của bạn. Ví dụ, nếu bạn có một thẻ tín dụng có hạn mức 10 triệu đồng và bạn đã sử dụng 8 triệu đồng trong tháng này, bạn phải thanh toán đầy đủ 8 triệu đồng trước khi kỳ hạn để không bị tính lãi suất và phí trễ hạn. Bạn cũng không nên sử dụng thêm 2 triệu đồng còn lại, vì điều đó sẽ khiến bạn vượt quá hạn mức của thẻ tín dụng. Lợi dụng các ưu đãi và chương trình khuyến mãi. Bạn cần phải tìm hiểu và lựa chọn các thẻ tín dụng có các ưu đãi và chương trình khuyến mãi phù hợp với nhu cầu và sở thích của mình. Bạn có thể lợi dụng các ưu đãi và chương trình khuyến mãi để tiết kiệm tiền, nhận quà tặng hay tăng điểm tích lũy. Bạn cũng cần phải đọc kỹ các điều khoản và điều kiện của các ưu đãi và chương trình khuyến mãi để không bị nhầm lẫn hay mất phí. Ví dụ, nếu bạn có một thẻ tín dụng có chương trình hoàn tiền 5% khi mua hàng tại siêu thị, bạn có thể lợi dụng chương trình này để tiết kiệm tiền khi mua hàng. Nhưng bạn cũng cần phải biết rõ giới hạn hoàn tiền, thời gian áp dụng và các điều kiện khác của chương trình này để không bị mất phí hoặc bỏ lỡ cơ hội. Tránh rút tiền từ thẻ tín dụng. Bạn cần phải tránh rút tiền từ thẻ tín dụng vì bạn sẽ bị tính lãi suất cao ngay từ ngày rút tiền. Bạn cũng sẽ bị tính phí rút tiền, phí quản lý và phí chuyển đổi ngoại tệ nếu có. Bạn chỉ nên rút tiền từ thẻ tín dụng trong những trường hợp khẩn cấp và thanh toán ngay khi có thể. Ví dụ, nếu bạn có một thẻ tín dụng có lãi suất rút tiền là 25% năm, phí rút tiền là 50.000 đồng mỗi lần và bạn đã rút 1 triệu đồng từ thẻ tín dụng vào ngày 1 tháng 7 năm 2023, bạn sẽ phải trả 1.020.833 đồng vào ngày 31 tháng 7 năm 2023 gồm 1 triệu đồng gốc, 20.833 đồng lãi suất và 50.000 đồng phí rút tiền. Sử dụng thẻ tín dụng một cách thông minh sẽ giúp bạn có một công cụ tài chính hữu ích và an toàn. Bạn không cần phải lo lắng hay bị cuốn vào vòng xoáy của lãi suất cao và phí trễ hạn. Bạn chỉ cần học cách sử dụng thẻ tín dụng một cách có trách nhiệm và hiệu quả. Bước 7. Tìm đến sự hỗ trợ của nhân viên tín dụng. Các bạn lưu ý là cách này có thể làm được nha. Bản thân mình đã từng liên hệ với nhân viên tín dụng
và được giảm lãi vay cũng như kéo dài thời gian trả nợ mà không phát sinh thêm tiền lãi. Điểm mấu chốt ở đây là mình cam kết sẽ trả đúng hạn theo hợp đồng mới, sau khi đã đạt được thỏa thuận với nhân viên ngân hàng. Tìm đến sự hỗ trợ của nhân viên tín dụng là bước bổ sung và cũng rất quan trọng trong quá trình thoát khỏi nợ nần. Bạn cần phải liên hệ với người cho vay để thông báo về tình hình của mình và xin được sự hỗ trợ. Bạn có thể yêu cầu giảm lãi suất, kéo dài thời hạn, hoặc xin miễn phạt trễ hạn cho các khoản nợ của mình. Bạn cũng có thể tìm kiếm sự giúp đỡ của các tổ chức tư vấn tài chính, các chương trình cứu trợ nợ, hay các quỹ từ thiện để có được các lời khuyên và hỗ trợ tài chính khi cần thiết. Để tìm đến sự hỗ trợ của nhân viên tín dụng, bạn cần làm những việc sau. Liên hệ với người cho vay, bạn cần phải liên lạc với người cho vay qua điện thoại, email hay thư từ để thông báo về tình hình của mình và xin được sự hỗ trợ. Bạn cần phải thể hiện sự thành thật, lịch sự và thiện chí khi giao tiếp với người cho vay. Bạn cũng cần phải chuẩn bị các giấy tờ chứng minh thu nhập, chi phí và khả năng thanh toán của mình. Ví dụ, bạn có thể gọi điện thoại cho ngân hàng và yêu cầu giảm lãi suất cho khoản nợ thẻ tín dụng của mình. Thường thì bạn sẽ liên lạc với nhân viên tư vấn cho bạn lúc vay, nếu không bạn sẽ làm việc riêng với một bạn làm ngân hàng để lên phương án thanh toán nợ. Tìm kiếm sự giúp đỡ của các tổ chức khác, bạn cần phải tìm hiểu và lựa chọn các tổ chức có uy tín và chuyên nghiệp để nhận được sự giúp đỡ. Bạn có thể tìm kiếm các tổ chức tư vấn tài chính, các chương trình trên các trang web như Tú Văn Tài chính. Ví dụ, bạn có thể liên hệ với Tổ chức Tư vấn Tài chính Quốc gia để nhận được các lời khuyên và hỗ trợ về việc quản lý nợ nần. Tìm đến sự hỗ trợ của nhân viên tín dụng sẽ giúp bạn có một đối tác tin cậy và hữu ích trong quá trình giải quyết nợ nần. Bạn không cần phải ngại hay e ngại khi liên hệ với người cho vay. Bạn chỉ cần thể hiện sự thành thật, lịch sự và thiện chí. Điều này rất hữu ích. Nó giúp bạn giảm được tiền lãi phải trả hoặc kéo dài thời gian trả nợ, giảm bớt áp lực tiền bạc để bạn có thời gian xoay sở. Bước 8. Chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình nợ nần của mình. Nợ nần không chỉ là vấn đề cá nhân của bạn, mà còn là vấn đề của cả gia đình. Nợ nần có thể ảnh hưởng đến mối quan hệ, sức khỏe và hạnh phúc của bạn và những người xung quanh bạn. Bạn cần phải có sự tin tưởng và chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình của mình, để họ có thể hiểu và thông cảm cho bạn. Bạn cũng có thể nhờ đến sự giúp đỡ của họ để có được sự động viên, an ủi hay hỗ trợ tài chính khi bạn gặp khó khăn. Bạn cũng nên thông báo cho họ về kế hoạch trả nợ của mình và cam kết sẽ hoàn thành nó một cách nghiêm túc. Để chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình nợ nần của mình, bạn cần làm những việc sau. Chọn thời điểm và không gian phù hợp. Bạn cần phải chọn một thời điểm và không gian phù hợp để chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình nợ nần của mình. Bạn không nên chia sẻ khi họ đang bận rộn, căng thẳng hay buồn bã. Bạn cũng không nên chia sẻ ở những nơi công cộng, ồn ào hay thiếu riêng tư. Bạn nên chọn một thời điểm và không gian yên tĩnh, thoải mái và an toàn để chia sẻ. Ví dụ, bạn có thể chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình nợ nần của mình vào buổi tối, khi họ đã nghỉ ngơi xong, ở trong phòng riêng hay ở một quán cà phê yên ắng. Thể hiện sự thành thật và cởi mở. Bạn cần phải thể hiện sự thành thật và cởi mở khi chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình nợ nần của mình. Bạn không nên che giấu, bao biện hay xuyên tạc sự thật. Bạn cũng không nên đổ lỗi, trách móc hay than phiền. Bạn nên thừa nhận trách nhiệm, giải thích nguyên nhân và trình bày hậu quả của việc nợ nần. Bạn cũng nên chuẩn bị các giấy tờ chứng minh số tiền nợ, lãi suất và kỳ hạn của các khoản nợ của mình. Ví dụ, bạn có thể thể hiện sự thành thật và cởi mở như sau: mình có điều muốn chia sẻ với các bạn. Mình đang gặp vấn đề về nợ nần. Mình đã vay tiền từ nhiều nguồn khác nhau để đầu tư vào một dự án kinh doanh, nhưng dự án đó đã thất bại. Mình đang phải trả hàng chục triệu đồng mỗi tháng cho các khoản nợ này. Mình xin lỗi vì đã không nói cho các bạn biết sớm hơn. Mình mong các bạn hiểu và thông cảm cho mình. Nhận được sự thông cảm và giúp đỡ từ họ. Bạn cần phải nhận được sự thông cảm và giúp đỡ từ người thân trong gia đình khi chia sẻ với họ về tình hình nợ nần của mình. Bạn không nên mong đợi hay ép buộc họ phải giúp đỡ bạn tài chính hay bảo lãnh cho bạn. Bạn cũng không nên tự ti, xấu hổ
hay tức giận khi họ có những phản ứng không như mong muốn. Bạn nên tôn trọng quyết định của họ, biết ơn sự quan tâm của họ và lắng nghe lời khuyên của họ. Bạn cũng nên thông báo cho họ về kế hoạch trả nợ của mình và cam kết sẽ hoàn thành nó một cách nghiêm túc. Ví dụ, bạn có thể nhận được sự thông cảm và giúp đỡ từ họ như sau: các bạn không phải lo lắng cho mình. Mình đã có kế hoạch trả nợ rồi. Mình sẽ cắt giảm chi phí, kiếm thêm thu nhập và trả từng khoản nợ theo thứ tự ưu tiên. Mình cam kết sẽ hoàn thành kế hoạch này trong vòng 1 năm. Mình rất biết ơn sự thông cảm và giúp đỡ của các bạn. Nếu các bạn có thể cho mình vay một ít tiền để trả lãi suất hàng tháng, mình sẽ rất cảm kích. Chia sẻ với người thân trong gia đình về tình hình nợ nần của mình sẽ giúp bạn có một đối tác tin cậy và hữu ích trong quá trình giải quyết nợ nần. Bạn không cần phải ngại hay e ngại khi liên hệ với người cho vay. Bạn chỉ cần thể hiện sự thành thật, lịch sự và thiện chí. Bước 9. Tránh xa các hình thức vay nợ nguy hiểm. Vay nợ nguy hiểm là những hình thức vay nợ không minh bạch và không pháp lý. Ví dụ như vay tín dụng đen, lô đề, cờ bạc hay các trò chơi đỏ đen. Bạn có thể bị lừa đảo, bị đe dọa, bị khủng bố tinh thần hay bị bạo hành nếu bạn vay tiền từ những nguồn này. Bạn cũng có thể mất hết tiền bạc, tài sản hay danh dự nếu bạn tham gia vào các hoạt động cờ bạc. Bạn cần phải có một ý thức trách nhiệm và tự giác về việc sử dụng tiền bạc của mình. Để tránh xa các hình thức vay nợ nguy hiểm, bạn cần làm những việc sau. Từ chối những lời mời gọi và cám dỗ. Bạn cần phải tỉnh táo và kiên quyết từ chối những lời mời gọi và cám dỗ từ những nguồn vay nợ nguy hiểm. Bạn không nên để lòng tham, sự tò mò hay áp lực xã hội ảnh hưởng đến quyết định của mình. Bạn cũng không nên tin vào những lời hứa hẹn hay quảng cáo không có căn cứ của những nguồn này. Ví dụ, bạn có thể từ chối những lời mời gọi và cám dỗ như sau: cảm ơn bạn đã liên hệ với mình, nhưng mình không có nhu cầu vay tiền từ bạn. Mình đã có kế hoạch trả nợ rồi. Mình không muốn rơi vào bẫy lãi suất cao hay rắc rối pháp lý. Tìm kiếm các nguồn vay nợ an toàn và hợp pháp. Bạn cần phải tìm kiếm các nguồn vay nợ an toàn và hợp pháp để có được sự hỗ trợ tài chính khi bạn gặp khó khăn. Bạn có thể tìm kiếm các nguồn vay nợ an toàn và hợp pháp trên các trang web như BTF, Tú Văn Tài Chính. Bạn cũng cần phải đọc kỹ các điều khoản và điều kiện của các nguồn vay nợ này để không bị nhầm lẫn hay mất phí. Ví dụ, bạn có thể tìm kiếm các nguồn vay nợ an toàn và hợp pháp như sau: mình đang cần vay một khoản tiền để trả nợ. Mình đã tìm hiểu và lựa chọn một nguồn vay nợ an toàn và hợp pháp trên trang web BTF. Mình đã đọc kỹ các điều khoản và điều kiện của nguồn vay nợ này và mình đồng ý với chúng. Mình sẽ trả lại tiền vay theo đúng hạn và lãi suất đã quy định. Có một lối sống lành mạnh và tích cực. Bạn cần phải có một lối sống lành mạnh và tích cực để tránh xa các hình thức vay nợ nguy hiểm. Bạn cần phải chăm sóc sức khỏe, tinh thần và tài chính của mình. Bạn cũng cần phải có những sở thích, niềm vui và mục tiêu trong cuộc sống. Bạn cũng cần phải có những người bạn, người thân và cộng đồng tốt để giao lưu, học hỏi và hỗ trợ lẫn nhau. Ví dụ, bạn có thể có một lối sống lành mạnh và tích cực như sau: mình đã thay đổi lối sống của mình để tránh xa các hình thức vay nợ nguy hiểm. Mình đã bắt đầu tập thể dục, ăn uống lành mạnh và giảm stress. Mình cũng đã tìm được những sở thích mới như đọc sách, học ngoại ngữ và du lịch. Mình cũng đã kết bạn với những người có chung quan điểm và giá trị với mình. Mình cảm thấy cuộc sống của mình đã trở nên tươi sáng và ý nghĩa hơn. Tránh xa các hình thức vay nợ nguy hiểm sẽ giúp bạn bảo vệ tiền bạc, tài sản và danh dự của mình. Bạn không cần phải lo lắng hay sợ hãi khi gặp phải những nguồn vay nợ không minh bạch và không pháp lý. Bạn chỉ cần có một ý thức trách nhiệm và tự giác về việc sử dụng tiền bạc của mình. Bước 10. Thanh lý các vật dụng không cần thiết trong gia đình. Thanh lý các vật dụng không cần thiết trong gia đình là một cách để bạn có thể kiếm thêm tiền và giảm bớt chi phí. Bạn có thể bán các vật dụng như quần áo, giày dép, sách, đồ chơi, đồ điện tử hay đồ trang sức. Bạn có thể sử dụng các kênh như mạng xã hội, trang web rao vặt hay chợ trời để bán các vật dụng của mình. Bạn cũng nên chọn giá bán hợp lý và thương lượng linh hoạt để thu hút khách hàng.
Để thanh lý các vật dụng không cần thiết trong gia đình, bạn cần làm những việc sau. Xem xét lại các vật dụng trong gia đình. Bạn cần phải xem xét lại các vật dụng trong gia đình của mình và quyết định xem bạn có thể bán đi những vật dụng nào. Bạn không nên bán những vật dụng có giá trị cao, có ý nghĩa tinh thần hay cần thiết cho cuộc sống hàng ngày của mình. Bạn nên bán những vật dụng đã cũ, không sử dụng nhiều hay không phù hợp với nhu cầu của mình. Ví dụ, bạn có thể bán đi những quần áo đã nhỏ hay lỗi mốt, những sách đã đọc xong hay không thích, những đồ chơi đã chán hay hỏng. Sử dụng các kênh để bán các vật dụng. Bạn cần phải sử dụng các kênh để bán các vật dụng của mình. Bạn có thể sử dụng các kênh như mạng xã hội, trang web rao vặt hay chợ trời để bán các vật dụng của mình. Bạn cũng cần phải chọn kênh phù hợp với loại vật dụng và khách hàng mục tiêu của mình. Ví dụ, bạn có thể sử dụng Facebook Marketplace để bán các vật dụng cho người quen hay người gần khu vực của mình. Chọn giá bán hợp lý và thương lượng linh hoạt. Bạn cần phải chọn giá bán hợp lý và thương lượng linh hoạt để bán các vật dụng của mình. Bạn không nên chọn giá bán quá cao hay quá thấp so với giá trị thực của vật dụng. Bạn cũng nên có sự linh hoạt và sẵn sàng giảm giá hay tặng kèm những món quà nhỏ cho khách hàng. Ví dụ, bạn có thể chọn giá bán hợp lý và thương lượng linh hoạt như sau. Mình muốn bán chiếc máy ảnh này với giá 5 triệu đồng. Máy ảnh này còn mới, chất lượng tốt và có đầy đủ phụ kiện. Nếu bạn mua ngay hôm nay, mình sẽ giảm giá còn 4 triệu đồng và tặng kèm một túi đựng máy ảnh. Thanh lý các vật dụng không cần thiết trong gia đình sẽ giúp bạn có thêm nguồn thu nhập và tiết kiệm chi phí. Bạn không cần phải lo lắng hay tiếc nuối khi bán đi những vật dụng của mình. Bạn chỉ cần có một quyết định khôn ngoan và một hành động nhanh chóng. Nhỏ hơn giờ giải lao bằng một dây xẹt lớn hơn. Đến đây ta đã cùng nhau đi được 10 bước trên hành trình thoát khỏi nợ nần. Mình xin tạm dừng phần 2 tại đây. Mời bạn đón xem phần cuối vào ngày mai. Bạn hãy áp dụng 10 bước ở trên cho bản thân với quyết tâm cao nhất nhé. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại bạn ở phần cuối vào 19 giờ ngày mai. Đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình ra những video chất lượng hơn nữa nhé. Bạn hãy để lại bình luận thể hiện quyết tâm trả sạch nợ của mình, sống cuộc sống tự do ở bên dưới.